Ngày 10 tháng 6 năm 2016, giải đấu danh giá nhất lục địa già Euro 2016 đã được khai mạc tại nước Pháp. Lần đầu tiên trong lịch sử của giải đấu, số đội được tăng lên thành 24 đội, chia thành 6 bảng và sẽ có 4 suất cho đội đứng thứ 3 có thành tích tốt nhất vào vòng loại trực tiếp. Chính sự thay đổi mang tính lịch sử này cũng đã tạo ra một chức vô địch vô tiền khoáng hậu khi đội vô địch chỉ giành thắng lợi đúng một trận trong 90 phút thi đấu chính thức. Và đó là đội tuyển Bồ Đào Nha. 12 năm sau thất bại trước Hy Lạp ngay tại sân nhà ở Euro 2004, cuối cùng thì Bồ Đào Nha cũng được ca khúc khải hoàn. Ronaldo, từ một chàng trai 19 tuổi với những giọt nước mắt tiếc nuối, đã trở thành một người đàn ông mang trên mình trọng trách của cả dân tộc. Và quả thật Bồ Đào Nha đã có một hành trình kỳ lạ, mang đến sự bất ngờ lớn cho người hâm mộ. Các cầu thủ Bồ Đào Nha đã thể hiện được sự lì lợm, quyết tâm cao độ, một tinh thần đoàn kết nhất trong lịch sử bóng đá quốc gia này. Và bên cạnh đó là lối chơi hợp lý, biết mình biết người của huấn luyện viên Fernando Santos, người đã giúp Bồ Đào Nha từ bỏ lối chơi tấn công vốn có để thay vào đó là sự thực dụng đến phũ phàng. Tôi thích nghe những lời chỉ trích vô cùng, tôi nghe chúng như nghe nhạc vậy. Cứ chỉ trích nữa đi, cứ nói là chúng tôi thắng chả xứng đáng chút nào cả. Tôi sẽ rất vui vẻ trở về nhà, ngủ thật ngon với những lời chỉ trích như thế. Bồ Đào Nha không phải là ứng cử viên nặng ký nhất cho chức vô địch Euro 2016, khi Tây Ban Nha là nhà đương kim vô địch châu Âu 2012, Đức là nhà đương kim vô địch thế giới 2014, đội tuyển Anh của huấn luyện viên Roy Hodgson, đội tuyển Bỉ với vị trí thứ 2 trên bảng xếp hạng FIFA và còn đó một đội tuyển Pháp chủ nhà với những khát khao mãnh liệt. Chính việc những đội tuyển tên tuổi thu hút ánh nhìn của báo chí và giới truyền thông khiến sức ép vô địch với Bồ Đào Nha không phải là quá lớn. Dù vậy, họ vẫn đang sở hữu Cristiano Ronaldo, cầu thủ đã cùng Real Madrid đăng quang Champions League lần thứ 11 sau khi đánh bại Atletico Madrid tại sân San Siro. Cuộc đua tới danh hiệu quả bóng vàng thêm phần gay cấn khi Messi đã cùng Barcelona giành chức vô địch Liga và cúp nhà vua. Và đó cũng là năm mà Messi có cơ hội lên ngôi tại Copa America cùng Argentina. Nhưng Messi một lần nữa lỡ hẹn với danh hiệu cùng đội tuyển quốc gia khi thất bại trên chấm phạt đền trước Chile tại trận chung kết. Và chính anh là người đá hỏng quả đá đầu tiên. Và khi Messi không thành công, mọi sự chú ý được đổ dồn vào Ronaldo. Lá thăm đưa Bồ Đào Nha vào bảng F, nơi có sự góp mặt của tiền Áo, Hungary và Iceland với lần đầu tiên tham dự Euro. Đây là bảng đấu được coi là dễ thở cho Bồ Đào Nha khi ba cái tên còn lại đều không phải là quá mạnh và không sở hữu những siêu sao tầm cỡ. Ngày 14 tháng 6 năm 2016, Bồ Đào Nha ra quân gặp đội tuyển Iceland tại Saint Etienne. Với cổ động viên của Bồ Đào Nha, họ tin tưởng vào một chiến thắng cho đội nhà. Còn với cổ động viên của Iceland, đây sẽ là trận đấu đầu tiên của họ tại một vòng chung kết châu Âu. Đó đã là thời điểm lịch sử với quốc gia nhỏ bé, chỉ có hơn 330.000 người này, dân số ít hơn Hà Nội tới hơn 20 lần. Đây là trận đấu Ronaldo sẽ cân bằng kỷ lục 127 trận khoác áo đội tuyển Bồ Đào Nha của huyền thoại Luis Figo, nhưng anh lại không thể hiện được quá nhiều điều. Phút 31, Luis Nani mới là người ghi bàn thắng mở tỷ số trận đấu sau đường chuyền của Andre Gomes, và đó cũng là bàn thắng duy nhất của hiệp đấu này. Sang hiệp 2, Iceland chơi tích cực hơn rất nhiều và chỉ mất 5 phút họ đã có được bàn thắng đầu tiên tại một kỳ Euro do công của Banason. Trận đấu khép lại với tỷ số hòa 1-1 trong một thế trận mà Bồ Đào Nha cầm bóng tới 66%, tung ra 27 cú sút nhưng lại bị chia điểm trước một Iceland nhỏ bé. Mọi chỉ trích đều hướng về phía Ronaldo khi anh đã có 5 cú dứt điểm và chỉ 2 lần trúng không thành nhưng không ghi được bàn. Đấu này chỉ có chúng tôi cố gắng ghi bàn còn họ thì không. Ngoài một bàn thắng, Iceland đã kéo cả 11 người về dựng xe buýt trước khung thành. Hãy nhìn cách ăn mừng của họ, cứ như vô địch Euro vậy. Đó là lối suy nghĩ của đội bóng nhỏ. Họ chẳng thể làm nên chó trống gì ở Euro này đâu. Ronaldo chỉ là một kẻ thất bại đáng thương. Cậu ta không bao giờ thừa nhận thất bại. Tôi không biết anh ấy muốn Iceland thi đấu như thế nào nữa. Hay bắt chúng tôi đá như Barcelona. Ai cũng nhận thấy chúng tôi ở thế yếu hơn hẳn so với Bồ Đào Nha. Chúng tôi buộc phải thi đấu theo kiểu cửa dưới. Tôi thấy Iceland xứng đáng với kết quả này. Thứ Bảy ngày 18 tháng 6 năm 2016, Bồ Đào Nha đá trận thứ 2 với đội tuyển Áo trên sân công viên Các Hoàng tử tại Paris. Huấn luyện viên Fernando Santos đưa ra 2 sự thay đổi ở hàng tiền vệ, trong đó có sự góp mặt của Ricardo Quaresma với mong muốn sẽ tạo ra các tình huống phối hợp cùng Ronaldo tốt hơn. Một lần nữa, Bồ Đào Nha cầm bóng nhiều hơn đối thủ với 59%, tung ra 23 cú sút so với 3 cú sút của đối thủ, nhưng tỷ số trận đấu vẫn chỉ hiện 2 con số không tròn chính. Mọi thứ tưởng chừng đã rất tuyệt vời với Bồ Đào Nha để có trọn vẹn 3 điểm khi Ronaldo bị phạm lỗi trong vòng cấm ở phút 77. Nhưng rồi trên chấm phạt đền, một chuyên gia sút penalty như Ronaldo lại đưa trái bóng đi trúng cột dọc và thổi bay mọi hy vọng của cổ động viên đội nhà. Tỷ số không đều được giữ nguyên đến cuối trận. Bồ Đào Nha chỉ có 2 điểm sau 2 trận đấu và Ronaldo chưa thể ghi bàn. Tôi đã gây thất vọng. Tôi xin nhận trách nhiệm về kết quả này. Cristiano bỏ cả ăn tối và không thể ngủ được. Hôm Chủ nhật vừa qua, tôi là một trong những người thức dậy đầu tiên.
nhưng cậu ấy đã thức từ lâu. Ronaldo đang mang trên mình trọng trách đội trưởng của Bồ Đào Nha. Chúng tôi không mong những điều tiêu cực sẽ tới với cậu ấy thêm một lần nào nữa. Cậu ấy là nhà vô địch. Kinh nghiệm thi đấu dày dặn sẽ giúp cậu ấy sớm quay trở lại. Đó là lần hỏng ăn thứ tư trong 5 lần đá penalty gần nhất của Ronaldo, tính ở cả cấp độ câu lạc bộ lẫn đội tuyển quốc gia trong thời điểm đó. Dù vậy, huấn luyện viên Santos vẫn tin tưởng tuyệt đối vào Ronaldo. Nếu có một quả penalty trong trận tiếp theo, Ronaldo vẫn đảm nhiệm vai trò sút phạt. Chắc chắn cậu ấy sẽ ghi bàn. Cậu ấy quen với việc ghi bàn, là người chiến thắng và luôn phản ứng tích cực mỗi lần phạm sai lầm. Đó là những gì tôi mong đợi ở Ronaldo. Dù được những lời động viên đến từ gia đình, từ huấn luyện viên và từ cả những đồng đội, nhưng tâm trạng của Ronaldo vẫn chẳng khá hơn là bao. Sáng ngày 22 tháng 6, ngày mà Bồ Đào Nha sẽ thi đấu trận cuối của bảng F với đội tuyển Hungary, Ronaldo đã khiến cả thế giới phải nhắc đến tiền Anh. Dưới ánh nắng của thành phố Lyon, Ronaldo cùng các đồng đội đang đi dạo thì một phóng viên người Bồ Đào Nha của kênh CNTV đã chen ngang muốn phỏng vấn. Chẳng cần nghĩ ngợi, Ronaldo lập tức giật chiếc micro và ném thẳng xuống hồ trong sự ngỡ ngàng của anh chàng phóng viên. Hình ảnh đó ngay lập tức được lan truyền mạnh mẽ trên mạng xã hội và lại thêm những chỉ trích cho CR7. 18 giờ cùng ngày theo giờ địa phương, Bồ Đào Nha bắt đầu chinh phục thử thách mang tên Hungary. Sự quyết tâm của Bồ Đào Nha được thể hiện rõ ngay từ đầu, nhưng Hungary mới là đội mở tỷ số trước ở phút thứ 19. Lúc này, sự kiên nhẫn của Ronaldo đã bị đẩy đến giới hạn, nhưng thật may, Nani đã quân bình tỷ số 1-1 3 phút trước khi hiệp 1 khép lại. Bước sang hiệp 2, cú đá phạt của Dusak đã giúp Hungary vươn lên dẫn trước và đó là thời điểm Ronaldo lên tiếng. 3 phút sau, cú đánh gót đầy điệu nghệ đã giải cơn khát bàn thắng của Ronaldo và anh trở thành cầu thủ đầu tiên ghi bàn ở cả 4 kỳ Euro liên tiếp từ năm 2004, 2008, 2012 và 2016. Trận đấu trở nên đầy kịch tính khi Dusak tiếp tục có pha dứt điểm giúp Hungary một lần nữa vươn lên dẫn trước. Bên ngoài đường pitch, huấn luyện viên Fernando Santos chẳng thấy hài lòng với hàng phòng ngự của mình. Nhưng rồi đẳng cấp của Ronaldo đã lên tiếng đúng lúc. Cú bật nhảy và pha lắc đầu tinh tế giúp Bồ Đào Nha quân bình tỷ số 3-3. Một cú đúp cho Ronaldo, nhưng một lần nữa Bồ Đào Nha chỉ có 1 điểm, khi đó cũng là tỷ số cuối cùng của trận đấu. Ở trận đấu cùng giờ, Iceland đã tạo ra bất ngờ khi hạ gục đội tuyển Áo với tỷ số 2-1 để có vị trí thứ 2 của bảng F. Bồ Đào Nha đứng thứ 3 với 3 điểm sau 3 trận, nhưng vẫn được vào vòng knock-out khi xét thành tích đội thứ 3 có thành tích tốt nhất và đối thủ của họ là đội tuyển Croatia. Với Luka Modric, Ivan Rakitic, Perisic hay Mandzukic, đội tuyển Croatia được đánh giá nhỉnh hơn Bồ Đào Nha khi họ cũng đã đánh bại Tây Ban Nha và giành vị trí nhất bảng D. Đó là lý do huấn luyện viên Fernando Santos lựa chọn lối chơi phòng ngự phản công. Lần đầu tiên tại Euro 2016, Bồ Đào Nha cầm bóng ít hơn đối thủ, Croatia cầm bóng 59% và cũng tung ra 17 pha dứt điểm, nhưng chẳng thể có một tình huống đi trúng khung thành. Trong khi đó, cầu thủ được tung vào sân ở phút 87 bên phía Bồ Đào Nha là Ricardo Quaresma đã có bàn thắng quý hơn vàng ở phút 117. Ronaldo là người đã dứt điểm, nhưng thủ thành Subasic cản phá và Quaresma đã có mặt đúng lúc đúng chỗ để đưa bóng vào lưới trống. Niềm vui vỡ òa với các cầu thủ Bồ Đào Nha, còn Croatia chỉ biết gục đầu trong tiếc nuối. Chúng ta đều đồng ý rằng đội chơi hay hơn phải về nhà. Chúng tôi đã chơi tốt cả giải đấu và không đáng bị loại. Chúng tôi chiếm ưu thế, có bóng, tạo ra cơ hội và họ ghi bàn từ một pha phản công may mắn. Đây là một trận chung kết và chúng tôi đã thắng. Hôm nay chúng tôi là những người may mắn. Chúng tôi nghĩ rằng nó là công bằng. Chúng tôi sẽ có một trận đấu rất khó khăn với Ba Lan và phải chuẩn bị ngay bây giờ. Chúng tôi muốn chơi đẹp, nhưng không phải luôn luôn làm thế nếu bạn muốn giành chiến thắng ở giải đấu. Ngày 30 tháng 6 năm 2016, 4 ngày sau khi Messi cùng Argentina thất bại trước Chile trong trận chung kết Copa America, Ronaldo cùng Bồ Đào Nha bước vào tứ kết với đội tuyển Ba Lan tại thành phố cảng Marseille. Ngay phút thứ 2 của trận đấu, Lewandowski đã khiến người Bồ chết lặng khi ghi bàn mở tỷ số, nhưng sau đó Renato Sanchez đã gỡ hòa 1-1 ở phút 33. 35 cú sút đã được tạo ra trong trận đấu này với 21 pha dứt điểm thuộc về Bồ Đào Nha trong 120 phút, nhưng rồi mọi thứ vẫn phải phân định bằng loạt penalty may rủi. Trên chấm phạt đền, thủ thành Rui Patricio của Bồ Đào Nha đã xuất sắc cản phá thành công cú sút của Brzezicki và chúng đó là đủ để Bồ Đào Nha điền tên mình vào vòng bán kết. 5 trận đấu từ đầu giải, Bồ Đào Nha chưa thể giành thắng lợi trước các đối thủ trong vòng 90 phút. 4 đội bóng ghi tên mình vào vòng bán kết bao gồm Bồ Đào Nha, xứ Wales, Đức và chủ nhà Pháp. Việc đứng thứ 3 tại bảng F vô tình lại giúp Bồ Đào Nha tránh được nhánh đấu khó với sự góp mặt của nhà đương kim vô địch thế giới Đức và chủ nhà Pháp. Họ sẽ gặp đội tuyển xứ Wales khi đội bóng của Gareth Bale đã loại đội tuyển Bỉ ở tứ kết. Và cho tới trận bán kết này, Bồ Đào Nha mới có thể giành chiến thắng trong vòng 90 phút. Họ cầm bóng ít hơn đối thủ nhưng tung ra nhiều pha dứt điểm hơn. Và ở phút thứ 50, siêu sao sáng nhất của họ Ronaldo đã tỏa sáng. Một cú bật nhảy đánh đầu và tỷ số được mở cho Bồ Đào Nha. Chỉ 3 phút sau lại là Ronaldo dứt điểm ngoài vòng cấm. Và ở phía trong, Nani nhanh chân chạm bóng khiến thủ thành Wayne Hennessy bị bất ngờ. 2-0 cho Bồ Đào Nha và đó là tỷ số chung cuộc. Họ là đội đầu tiên ghi tên mình vào trận chung kết Euro.
Sau 12 năm, cuối cùng thì Bồ Đào Nha cũng có cơ hội vươn tới đỉnh châu Âu. Với xứ Wales, họ cũng đã có một hành trình tuyệt vời nếu biết rằng đó mới là lần đầu tiên họ đủ điều kiện tham dự Euro và đã vào tới tận bán kết. Ronaldo dĩ nhiên là tay săn bàn thiên bẩm và một lần nữa anh ấy lại ghi bàn. Dù thua nhưng chúng tôi có quyền tự hào vì những gì đã gặt hái được tại Euro 2016. Đội tuyển xứ Wales đã cống hiến tất cả, chúng tôi không có gì để hối tiếc. Ngày hôm sau, đối thủ còn lại của trận chung kết mới được xác định, đó là chủ nhà Pháp sau khi đánh bại những cỗ xe tăng Đức với tỷ số 2-0. Pháp vẫn bất bại khi chỉ hòa một trận trước Thụy Sĩ tại vòng bảng, còn lại toàn thắng. Và đương nhiên với việc được thi đấu trên sân nhà, họ là đội bóng được đánh giá cao hơn rất nhiều so với Bồ Đào Nha. Ngày 10 tháng 7 năm 2016, mọi ánh nhìn đều hướng về sân vận động Stade de France, nơi diễn ra trận chung kết được chờ đợi giữa Bồ Đào Nha và chủ nhà Pháp. Trong quá khứ, Pháp từng đánh bại Bồ Đào Nha 2 lần tại các vòng chung kết Euro vào các năm 84 và 2000. Đó đều là những năm mà Pháp đã lên ngôi vô địch. Những cổ động viên đất nước hình lục lăng chờ đợi vào chiếc cúp thứ 3 và thật tuyệt vời khi nó được diễn ra ở trên sân nhà. Bước vào trận, cả hai đội đã chơi rất quyết liệt ngay từ đầu, không ai muốn bị thủng lưới trước trong một trận đấu quan trọng bậc nhất cuộc đời. Phút 18, Ronaldo đã bị đau sau pha va chạm với Dimitri Payet, nhưng anh vẫn nén đau để tiếp tục thi đấu. Nhưng cũng chỉ 7 phút sau, những giọt nước mắt của Ronaldo khiến cổ động viên Bồ Đào Nha nhớ tới năm 2004. Ronaldo không thể tiếp tục thi đấu và phải rời sân bằng cáng. Ricardo Quaresma vào thay thế và cả thế giới đã nghĩ rằng đó là dấu chấm hết cho Bồ Đào Nha. Những phút tiếp theo của trận đấu, Bồ Đào Nha đành phải chơi với đội hình thấp để bảo vệ thành quả và trong một ngày thi đấu tập trung, hàng phòng ngự của họ đã đứng vững. Bên ngoài đường pitch, Ronaldo đã xuất hiện để cổ vũ cho các đồng đội dù bị đau. Càng chơi, đội tuyển Pháp càng bế tắc dù họ tung ra nhiều gấp đôi số cú sút so với đối thủ, còn Bồ Đào Nha vẫn rình rập chờ thời cơ. Hai đội bước vào hiệp phụ, Pháp muốn thắng còn Bồ Đào Nha muốn đưa trận đấu vào loạt penalty. Và ở một khoảnh khắc mà chẳng ai nghĩ đó sẽ là bàn thắng thì câu chuyện thần kỳ của Bồ Đào Nha đã được hiện ra. Eder, cầu thủ được đưa vào sân cuối trận, đã có pha đi bóng và dứt điểm từ rất xa nhưng lại tạo ra bàn thắng duy nhất của trận đấu ở phút 109. Bàn thắng làm nổ tung những cảm xúc của cổ động viên Bồ Đào Nha, của cổ động viên trung lập và trái ngược với đó là sự câm lặng của người Pháp. Đó là một khoảnh khắc tuyệt vời. Trước khi tôi vào sân, Ronaldo đã nói với tôi rằng tôi sẽ ghi được bàn thắng. Anh ấy đã tiếp thêm cho tôi sức mạnh và sự tự tin. Những phút tiếp theo, Pháp dồn lên tấn công ào ạt, còn Bồ Đào Nha chủ động phòng ngự số đồng. Bên ngoài đường pitch, Ronaldo đứng chỉ đạo bên cạnh huấn luyện viên Fernando Santos như một trợ lý. Cristiano không bao giờ muốn làm huấn luyện viên. Tất cả những gì khiến cậu ấy có những hành động bên ngoài đường pitch là sự lo lắng và cậu ấy cảm thấy cần phải biểu hiện sự lo lắng ấy cho các đồng đội biết. Đó là lý do vì sao Cristiano là một đội trưởng xuất sắc và là cầu thủ hàng đầu thế giới. Và khi tiếng còi kết thúc hiệp phụ thứ 2 vang lên thì đó cũng là lúc giấc mơ lên đỉnh châu Âu của Bồ Đào Nha chính thức trở thành hiện thực. Lần đầu tiên Bồ Đào Nha được khắc tên lên chiếc cúp danh giá nhất cấp độ đội tuyển ở lục địa già và đó là phần thưởng cho một hành trình kỳ lạ nhưng cũng đầy cảm xúc. Khi trở lại phòng thay đồ ăn mừng chiến thắng, Ronaldo chẳng thể che giấu sự xúc động khi cảm ơn huấn luyện viên Fernando Santos và các đồng đội đã chiến đấu để giành chức vô địch. Đầu tiên tôi muốn cảm ơn huấn luyện viên, không có ông ấy sẽ không có chức vô địch. Tiếp đến là toàn bộ các cầu thủ, ban huấn luyện và tất cả các thành viên khác trong chiến dịch này. Chẳng ai tin tưởng Bồ Đào Nha nhưng sự thật là chúng tôi đã làm được. Thật sự từ trong tim và xin thề trên cuộc sống của con trai tôi rằng tôi rất hạnh phúc. Tôi có thể lặp lại như thế 100 lần. Quên các danh hiệu cá nhân và Champions League đi, đây mới là khoảnh khắc hạnh phúc nhất cuộc đời tôi. Tôi đã khóc 3 hay 4 lần rồi đấy và tất cả là nhờ vào các bạn. Chúng ta xứng đáng với điều này.